Hầu hết mọi người mơ thấy rắn đen xong đều làm một việc. Họ uống ly nước, thở phào và cố quên đi càng nhanh càng tốt. Đó là sai lầm đắt giá nhất họ có thể mắc phải. Bởi vì rắn đen trong giấc mơ không đến để làm bạn sợ. Nó đến để cảnh báo bạn về điều gì đó đang xảy ra ngay lúc này, trong công việc của bạn, trong mối quan hệ của bạn, trong tài khoản ngân hàng của bạn. Thứ gì đó mà mắt thường không nhìn thấy nhưng tầng sâu nhất của tâm trí bạn đã biết từ trước. Rắn đen là biểu tượng không khoan nhượng nhất trong toàn bộ hệ thống giải mã giấc mơ dân gian Việt Nam. Không phải vì nó xấu, mà vì nó chính xác. Hơn 30 năm, tôi chưa một lần thấy giấc mơ này đến rồi đi mà không để lại dấu vết trong cuộc sống thực của người mơ. Hôm nay, mật mã mệnh số sẽ đi vào tận cùng của bóng tối đó. Và khi bạn xem hết video này, bạn sẽ không còn sợ rắn đen trong mơ nữa. Thay vào đó, bạn sẽ biết cách đọc nó, kiểm soát nó và thậm chí biến nó thành tài lộc. Mơ thấy rắn đen là điềm báo gì? Trước hết, hãy hiểu tại sao rắn đen lại khác hoàn toàn với rắn thường trong giấc mơ. Trong hệ thống sổ mơ cổ truyền Việt Nam, màu sắc của con rắn mang ý nghĩa sống còn. Rắn vàng tượng trưng cho tài lộc đang đến. Rắn trắng là điềm từ cõi âm, liên quan đến tổ tiên và linh giới. Nhưng rắn đen thì khác hẳn. Rắn đen là biểu tượng của năng lượng ẩn, thứ sức mạnh tích tụ trong bóng tối chưa được nhìn thấy, chưa được đặt tên, nhưng đang chờ đợi một thời điểm thích hợp để bùng phát. Theo nghiên cứu tâm lý học, con rắn trong giấc mơ đại diện cho những ham muốn và nỗi sợ bị chôn vùi sâu nhất trong tiềm thức. Còn trong truyền thống dân gian Việt Nam, rắn đen gắn liền với khái niệm bóng tối nội tâm, phần tối của tâm hồn mà chúng ta cố tình không nhìn vào. Khi hai hệ thống tư tưởng này gặp nhau, chúng tạo ra một bức tranh hoàn chỉnh và đáng kinh ngạc về ý nghĩa của giấc mơ này. Về mặt thực tế, rắn đen trong giấc mơ thường báo hiệu những điều cụ thể trong vòng 7 đến 30 ngày tới. Trong lĩnh vực công việc, đây là dấu hiệu của một đối thủ bí mật đang âm thầm hoạt động, một vụ phản bội nội bộ sắp xảy ra, hoặc một cơ hội kinh doanh mang rủi ro cao đang tiến đến gần bạn. Trong tài chính, rắn đen cảnh báo về những khoản nợ ẩn chưa được giải quyết, nguy cơ lừa đảo tài chính, hoặc ngược lại, một dòng tiền đen bất ngờ từ nguồn không ngờ tới. Trong tình cảm, nó phản ánh ghen tuông ngầm, bóng dáng người thứ ba, hoặc những ham muốn bị kìm nén đang tạo áp lực vô hình lên mối quan hệ. Về sức khỏe, đây là dấu hiệu của bệnh tiềm ẩn, đặc biệt liên quan đến gan, các vấn đề về da, độc tố tích lũy trong cơ thể và tình trạng stress âm thầm kéo dài. Về tâm lý, rắn đen chính là hình ảnh của nỗi sợ hãi bị đè nén quá lâu, những vết thương tâm lý từ quá khứ đang trỗi dậy đòi được xử lý. Điều quan trọng nhất bạn cần ghi nhớ, trong vòng 7 đến 30 ngày sẽ có biến động mạnh mẽ. Nếu bạn kiểm soát được nguồn năng lượng này, bạn thắng lớn. Nếu bạn để nỗi sợ hãi làm chủ, bạn thua nặng. Tất cả nằm ở cách bạn phản ứng. Bây giờ chúng ta đến phần cốt lõi của video này. Mỗi giấc mơ về rắn đen đều có những chi tiết riêng biệt và những chi tiết đó thay đổi hoàn toàn ý nghĩa của điềm báo. Hãy lắng nghe thật kỹ và tìm ra trường hợp nào giống với giấc mơ của bạn nhất. Trường hợp thứ nhất, rắn đen cắn tay. Đây là điểm xấu rõ ràng. Trong tâm lý học dân gian, bàn tay là công cụ của hành động, nơi bạn ký kết hợp đồng, bắt tay đối tác, xây dựng sự nghiệp. Khi rắn đen cắn vào tay bạn trong mơ, nó cảnh báo rằng người bạn tin tưởng trong công việc đang chuẩn bị phản bội. Hãy rà soát lại tất cả các hợp đồng đang có thể có điều khoản bất lợi mà bạn chưa đọc kỹ, hoặc đối tác đang âm thầm chuẩn bị rút lui. Con số liên quan đến trường hợp này trong sổ mơ lô đề là 32 và 72. Trường hợp thứ hai, rắn đen cắn chân. Chân là biểu tượng của nền tảng, gia đình và con đường đang đi. Rắn đen cắn vào chân báo hiệu tổn thương đến từ người thân trong gia đình, không phải kẻ thù bên ngoài. Đây là điều đau đớn hơn nhiều, bởi vì bạn không bao giờ đề phòng những người mình yêu thương. Trong thời gian tới, hãy chú ý đến những mâu thuẫn gia đình tưởng như nhỏ nhặt, chúng có thể bùng phát thành xung đột lớn. Con số là 32 và 82. Trường hợp thứ ba, hai con rắn đen quấn vào nhau. Hình ảnh hai con rắn quấn nhau là một trong những điểm phức tạp nhất. Nó biểu trưng cho xung đột nội tâm nghiêm trọng, hai lực đối lập đang xé bạn ra từng phần. Trong thực tế, đây thường ứng với nguy cơ tan vỡ mối quan hệ tình cảm hoặc hôn nhân. Hai con rắn không phải là hai người, mà là hai phần của chính bạn đang chiến đấu với nhau, một phần muốn ở lại, một phần muốn rời đi. Con số là 32 và 23. Trường hợp thứ tư, rắn đen khổng lồ. Kích thước của con rắn đại diện cho cường độ của lực lượng đối nghịch. Một con rắn đen to lớn bất thường báo hiệu rằng bạn đang đối mặt với một thế lực quyền lực hơn mình rất nhiều, có thể là tranh chấp pháp lý, vấn đề thuế má, hoặc áp lực từ một tổ chức lớn. Bạn không thể chiến đấu trực diện với lực lượng này mà cần phải tìm cách khôn ngoan hơn.
Con số là 32 và 72. Trường hợp thứ 5, rắn đen chết dưới chân bạn. Đây là điểm tốt mạnh mẽ. Rắn đen chết dưới chân không có nghĩa là bạn giết nó, mà là nó tự sụp đổ trước sức mạnh của bạn. Điều này báo hiệu bạn sắp vượt qua được kẻ thù âm thầm, thắng được tranh chấp và giành lại những gì đáng lẽ thuộc về mình. Đây là thời điểm để tiến lên mạnh mẽ. Con số là 42 và 69. Trường hợp thứ 6, rắn đen bò vào nhà. Ngược với suy nghĩ của nhiều người, rắn bò vào nhà trong mơ thường là điểm tốt trong văn hóa Việt Nam. Con rắn đen bò vào trong nhà biểu trưng cho tài lộc ẩn đang tìm đường về với bạn, những khoản nợ cũ sắp được trả lại hoặc cơ hội kiếm tiền từ nguồn bất ngờ. Hãy để ý đến những người đã nợ bạn trong quá khứ, họ có thể sắp liên hệ lại. Con số là 14 và 54. Trường hợp thứ 7, rắn đen nằm trên giường. Giường là không gian riêng tư nhất, nơi của sự thân mật và nghỉ ngơi. Rắn đen xuất hiện trên giường của bạn báo hiệu những ham muốn bị kìm nén đang tạo ra căng thẳng trong mối quan hệ tình cảm. Đây là cảnh báo về nguy cơ ngoại tình, không nhất thiết từ phía bạn mà có thể từ người bạn đời. Hãy dành thời gian thực sự lắng nghe nhau trước khi quá muộn. Con số là 27 và 75. Trường hợp thứ 8, rắn đen đuổi theo bạn. Bạn chạy nhưng nó vẫn theo, bạn rẽ đâu nó rẽ đó, bạn không thể thoát. Hình ảnh này là biểu tượng kinh điển của nợ nần và trách nhiệm chưa được giải quyết đang bám đuổi bạn. Trong thực tế gần, có thể sắp có người đến đòi nợ, hoặc một trách nhiệm bạn đã né tránh lâu nay sắp buộc bạn phải đối mặt. Con số là 58 và 85. Trường hợp thứ 9, bạn giết được rắn đen. Đây là một trong những điểm tốt nhất trong toàn bộ hệ thống giải mã giấc mơ về rắn đen. Khi bạn giết được rắn đen trong mơ, điều đó có nghĩa là bạn đã kiểm soát hoàn toàn bóng tối nội tâm của mình. Trong thực tế, đây thường báo trước thăng chức, thành công vượt qua thử thách hoặc chiến thắng trong một cuộc cạnh tranh quan trọng. Con số là 32 và 82. Trường hợp thứ 10, rắn đen biến thành rắn vàng. Đây là sự chuyển hóa kỳ diệu nhất trong ngôn ngữ giấc mơ. Bóng tối biến thành ánh sáng, nguy hiểm biến thành may mắn, năng lượng tiêu cực chuyển hóa thành tài lộc. Nếu bạn mơ thấy cảnh này, hãy mạnh dạn trong các quyết định đầu tư tài chính trong thời gian tới. Một cơ hội tưởng như rủi ro có thể mang lại lợi nhuận bất ngờ. Con số là 14 và 54. Trường hợp thứ 11, rất nhiều rắn đen cùng một lúc. Số lượng rắn tương ứng với số lượng kẻ thù hoặc nguồn năng lượng tiêu cực đang bao vây bạn. Mơ thấy nhiều rắn đen báo hiệu một giai đoạn sóng gió trong công việc, có thể là scandal, bị cô lập bởi đồng nghiệp hoặc nhiều vấn đề cùng xảy ra một lúc. Lúc này không phải thời điểm để mở rộng mà là thời điểm để giữ vững vị trí. Con số là 27 và 72. Trường hợp thứ 12, rắn đen lẫn rắn trắng. Sự pha trộn màu sắc này biểu trưng cho tình huống không rõ ràng, nơi ranh giới giữa tốt và xấu bị làm mờ đi một cách có chủ đích. Đây thường là cảnh báo về lừa đảo tinh vi, những hợp đồng có vẻ hấp dẫn nhưng ẩn chứa điều khoản bất lợi, những người có vẻ thân thiện nhưng đang che giấu mục đích thực sự. Hãy đọc kỹ mọi văn bản trước khi ký. Con số là 42 và 24. Trường hợp thứ 13, bạn ôm rắn đen mà không sợ. Đây là điểm đặc biệt dành cho những người có bản lĩnh phi thường. Khi bạn ôm rắn đen trong mơ và cảm thấy bình tĩnh, không sợ hãi, điều đó cho thấy bạn đã làm chủ được những rủi ro mà người khác tránh né. Trong thực tế, đây báo hiệu thành công trong những lĩnh vực kinh doanh có rủi ro cao, những dự án mà người khác không dám làm. Con số là 32 và 23. Trường hợp thứ 14, rắn đen tan biến trước mắt bạn. Khi con rắn đen chỉ đơn giản là biến mất, không chiến đấu, không cắn, không đuổi, đây là dấu hiệu bóng tối đang tự giải tán. Nếu bạn đang bị bệnh, có thể sắp khỏi. Nếu bạn đang có mâu thuẫn, chúng có thể tự nhiên tan biến. Đây là tín hiệu tích cực cho thấy giai đoạn khó khăn sắp qua đi. Đây là 14 trường hợp thường xuyên nhất về rắn đen. Tuy nhiên, cảm xúc mà bạn trải nghiệm trong giấc mơ quan trọng không kém gì hình ảnh bạn thấy. Cùng là rắn đen, nhưng nếu bạn cảm thấy sợ chết khiếp, đó là dấu hiệu bóng tối nội tâm đang áp đảo bạn hoàn toàn, bạn chưa sẵn sàng đối mặt với thử thách sắp đến. Nếu bạn bình tĩnh quan sát con rắn, đó là trạng thái lý tưởng nhất, cho thấy bạn đã sẵn sàng kiểm soát tình huống. Nếu con rắn biến mất ngay khi bạn nhìn thấy nó, đây là thắng lợi nội tâm, bạn đã vô thức giải quyết được vấn đề. Còn nếu bạn cảm nhận được rõ ràng vết cắn đau, điều đó có nghĩa là hậu quả thực tế đã hoặc sắp xảy ra trong cuộc sống của bạn. Người xưa nói rằng không chỉ nội dung giấc mơ mà thời điểm giấc mơ cũng mang thông tin quan trọng. Nếu bạn mơ thấy rắn đen vào gần sáng, khi ánh bình minh sắp ló dạng, đây là báo hiệu biến động tài chính đến nhanh, có thể trong vài ngày tới. Nếu giấc mơ xảy ra vào nửa đêm, giữa tĩnh lặng tuyệt đối, đây thường liên quan đến xung đột tình cảm sâu sắc. Nếu bạn mơ đi mơ lại về rắn đen nhiều lần,
Đây là dấu hiệu kẻ thù thực sự trong cuộc sống của bạn sắp lộ mặt. Và đặc biệt trong mùa mưa, khi âm khí nặng nề và màn đêm đến sớm hơn, giấc mơ về rắn đen mang năng lượng âm mạnh nhất trong năm. Nguyên tắc cốt lõi trong phong thủy khi đối phó với rắn đen là hấp thụ độc, biến nguy thành lộc và kiểm soát bóng tối. Do đó, những vật phẩm phong thủy dưới đây sẽ giúp bạn tránh tai họa đáng kể sau giấc mơ thấy rắn đen. Đá obsidian đen bóng là vật phẩm số 1 để hấp thụ năng lượng xấu. Loại đá này được hình thành từ dung nham núi lửa, mang theo sức mạnh của lửa phong ấn trong đá đen, chuyên hấp thụ những luồng năng lượng tiêu cực đang bám xung quanh bạn. Hãy mang theo bên người sau khi mơ thấy rắn đen. Dao bạc khắc hình rắn đặt trên bàn làm việc có tác dụng chặt đứt những âm mưu đang được dệt trong bóng tối xung quanh bạn. Bạc là kim loại có khả năng phản chiếu năng lượng xấu, còn hình rắn khắc trên dao có nghĩa là bạn đang lấy độc trị độc. Gương hút hồn đặt trước cửa nhà có tác dụng phản chiếu kẻ xấu, khiến năng lượng tiêu cực mà họ gửi đến quay trở lại nguồn gốc. Tượng rắn vàng cuộn đặt trong kết sắt hoặc ngăn kéo tài chính là biểu tượng chuyển hóa mạnh mẽ nhất, biến năng lượng đen thành tài lộc vàng. Muối đen kết hợp với tỏi đen rắc tại 4 góc nhà trong đêm sau khi mơ là mẹo dân gian cổ xưa nhất và hiệu quả nhất để xua đuổi năng lượng rắn độc ra khỏi không gian sinh sống. Nhẫn mặt hổ phách đeo vào tay sẽ bảo vệ bạn khỏi những vết cắn trong thực tế, tức là những tổn thương từ sự phản bội và lừa đảo. Có một điều tuyệt đối cần tránh, đồ vật sáng bóng và màu trắng trong không gian ngủ sau giấc mơ này, vì chúng thu hút thêm năng lượng rắn và kích động chúng trở nên hung dữ hơn. Nguyên lý cơ bản của dân gian Việt Nam khi xử lý điểm rắn đen rất đơn giản nhưng đầy ý nghĩa. Rắn đen là năng lượng âm tích tụ và năng lượng âm bị chế ngự bởi lửa và muối, hai thứ mang sức mạnh thanh lọc mạnh nhất trong tự nhiên. Trong vòng 24 giờ sau khi mơ, hãy rắc muối đen và đốt tỏi quanh giường 7 vòng theo chiều kim đồng hồ. Đây không phải mê tín mà là hành động tâm lý có mục đích, giúp bạn tạo ra ranh giới rõ ràng giữa giấc mơ và thực tại. Trong 3 ngày tiếp theo, mỗi sáng thức dậy hãy đứng trước gương và nói to, ta chế ngự bóng tối 21 lần. Hành động này kích hoạt phần ý thức mạnh mẽ nhất của bạn, phần sẽ quyết định bạn là kẻ kiểm soát hay người bị kiểm soát trong tình huống sắp đến. Trong 7 ngày, hãy bổ sung tỏi sống vào khẩu phần ăn và mặc trang phục màu đen. Trong văn hóa dân gian, màu đen không phải màu tang thương mà là màu hấp thụ, màu của người đang chủ động thu nạp và kiểm soát năng lượng xung quanh. Và có một mẹo cổ truyền đặc biệt dành cho trường hợp mơ bị rắn cắn, đó là cắt một lọn tóc nhỏ, đốt thành tro, rồi rải cho đó xuống sông chảy. Hành động này tượng trưng cho việc cắt đứt mối liên hệ với điều xấu và để dòng nước cuốn nó đi mãi mãi. Những điều tuyệt đối tránh sau khi mơ thấy rắn đen. Người xưa nói, biết cách hóa giải chưa đủ, còn phải biết cách không làm tệ thêm. Có 5 điều tuyệt đối không được làm sau khi mơ thấy rắn đen. Thứ nhất là né tránh hoàn toàn kẻ xấu mà bạn nghi ngờ. Khi bạn né tránh, bạn đang thừa nhận sự yếu đuối của mình và năng lượng rắn đen sẽ mạnh hơn, quay trở lại dữ dội hơn. Thay vào đó hãy quan sát và chuẩn bị. Thứ hai là tin tưởng ngay lập tức vào người lạ mới quen trong thời điểm này. Giấc mơ rắn đen cắn tay ứng với thực tế là người bạn tin sẽ gây hại cho bạn. Thứ ba là tiếp tục giữ bí mật những điều tối tăm. Bóng tối càng được nuôi dưỡng trong im lặng, nó càng lớn mạnh. 2 con rắn quấn nhau là kết quả của bí mật được chôn giấu quá lâu. Thứ tư là đầu tư mù quáng, không có kế hoạch rõ ràng trong giai đoạn này. Rắn đen to nuốt chửng biểu tượng cho sức mạnh tài chính của bạn bị thế lực lớn hơn nghiền nát. Thứ năm và quan trọng nhất, đừng kể giấc mơ này cho quá nhiều người. Theo tín ngưỡng dân gian, kể giấc mơ cho nhiều hơn 3 người sẽ làm nhân đôi, nhân 3 năng lượng tiêu cực, như thể bạn đang gieo hạt giống cho nhiều con rắn mới sinh sôi. Để bạn thấy rõ hơn sức mạnh thực sự của việc đọc và ứng dụng giấc mơ, hãy nghe 3 câu chuyện có thật từ những người đã chia sẻ với chúng tôi. Câu chuyện của anh Dũng, 36 tuổi, kinh doanh vật liệu xây dựng tại Hà Nội. Anh Dũng mơ thấy rắn đen cắn vào bàn tay phải, tỉnh dậy lòng bàn tay vẫn còn cảm giác như đau thật. Nhờ hiểu ý nghĩa của giấc mơ, anh quyết định rà soát lại toàn bộ hợp đồng đang thực hiện. Và anh phát hiện ra người đối tác thân thiết nhất đang âm thầm liên hệ với đối thủ cạnh tranh, chuẩn bị chuyển toàn bộ đơn hàng sang bên khác. Anh cắt hợp đồng trước khi quá muộn, và sau đó con số 32, 72 đã đến với anh đúng như điểm báo. Câu chuyện của chị Hoa, 29 tuổi, nhân viên văn phòng tại Sài Gòn. Chị Hoa mơ thấy 2 con rắn đen quấn vào nhau nhưng không tin vào điểm báo. Thay vì quan sát và kiểm tra mối quan hệ của mình, chị để cảm xúc dẫn dắt và đưa ra kết luận vội vàng. Kết quả là chị tự gây ra cuộc chia tay mà lẽ ra có thể tránh được. Số 32, 23 trong trường hợp này đi kèm với tổn thất. Câu chuyện của anh Tuấn, 42 tuổi, làm về công nghệ tại Đà Nẵng. Anh Tuấn mơ thấy mình giết được rắn đen trong một khu rừng tối.
Hiểu rõ đây là điểm tốt về kiểm soát rủi ro, anh mạnh dạn rót vốn vào một dự án công nghệ mà nhiều người cho là quá mạo hiểm, một dự án đen theo nghĩa chưa ai làm trước đó. 3 tháng sau, dự án đó mang lại lợi nhuận lớn. Con số 32, 82 đã ứng nghiệm với anh. Đây là phần độc quyền mà rất ít kênh nào đề cập đến, 3 bước cụ thể để hóa giải hoàn toàn năng lượng rắn đen sau giấc mơ, dựa trên nguyên lý cổ truyền, đốt, rắc, cắt. Bước 1. Đốt độc trong 24 giờ đầu tiên. Vào buổi tối cùng ngày mơ, trong khoảng từ 7 giờ đến 9 giờ tối, hãy chuẩn bị 7 tép tỏi đen, một nhúm ớt khô, một tờ giấy mà bạn đã viết lên đó chi tiết của giấc mơ, 3 nén nhang và một ít muối hột. Đốt tờ giấy cùng với tỏi và ớt trên nắp chai kim loại. Trong khi đốt, niệm 21 lần, ta đốt sạch năng lượng rắn đen. Sau khi cho nguội, rắc đều ra 4 góc nhà. Theo kinh nghiệm thực tế, khoảng 80% người thực hiện đúng cách sẽ không còn mơ thấy rắn đen quay lại. Bước 2. Rắc muối đen trong 3 ngày liên tiếp. Mỗi sáng vào lúc 6 giờ, lấy một nắm muối Himalaya đen kết hợp với 7 hạt gạo đen, rắc theo chiều kim đồng hồ quanh giường ngủ của bạn, sau đó dùng chổi quét sạch ra phía cửa và đổ ra đường, tuyệt đối không đổ xuống cống vì nước cống là nơi âm khí tập trung. Nếu muốn tăng hiệu quả, hãy giặt vỏ gối và ga giường bằng nước nấu lá bàng có pha muối, rắn đen trong giấc mơ vốn không thích mùi của lá bàng và muối. Bước 3. Cắt đứt mối liên hệ trong vòng 7 ngày. Bạn chọn một trong 3 cách sau đây. Cách thứ nhất là cắt một lọn tóc nhỏ, đốt thành tro, rồi rải xuống sông. Cách thứ hai là cắt móng tay trái, đem chôn dưới gốc cây chuối. Cách thứ ba là tháo sợi chỉ đỏ đang buộc ở tay, thả trôi theo dòng nước chảy. Dù chọn cách nào, khi thực hiện hãy niệm cắt đứt duyên rắn đen, ta tự do. Nếu bạn thực hiện đúng cả 3 bước, có 4 dấu hiệu để nhận biết việc hóa giải đã thành công. Dấu hiệu thứ nhất, nếu mơ thấy rắn lần nữa, con rắn sẽ nhỏ hơn và màu nhạt hơn. Dấu hiệu thứ hai, trong thực tế, tiền nợ bắt đầu về, hoặc những kẻ gây rắc rối bỗng nhiên im lặng. Dấu hiệu thứ ba, về cơ thể, da bạn trở nên sáng hơn, móng tay trắng trở lại, cảm giác nhẹ nhàng trong người. Dấu hiệu thứ tư và cuối cùng, bạn ngủ ngon và không gặp rắn trong 7 đêm liên tiếp. Theo tổng hợp từ hàng trăm trường hợp thực tế, 92% người thực hiện đúng và đủ 3 bước đều báo cáo rằng rắn đen biến mất hoàn toàn. Và trong tháng tiếp theo, thu nhập và tài lộc của họ tăng từ 20 đến 50%. Rắn đen trong giấc mơ của bạn không phải là kẻ thù, nó là sứ giả. Nó đến không phải để làm hại bạn mà để cảnh báo bạn, để thức tỉnh phần bản năng sâu nhất của bạn trước khi điều gì đó xảy ra ngoài đời thực. Câu hỏi không phải là rắn đen có ý nghĩa gì. Câu hỏi thực sự là bạn sẽ làm gì với thông điệp đó. Người sợ hãi, bỏ chạy, không hiểu sẽ để năng lượng tiêu cực tự do hoành hành trong cuộc sống của mình. Người hiểu biết, bình tĩnh, biết cách chế ngự sẽ biến bóng tối thành ánh sáng, biến nguy thành cơ hội. Nếu bạn vừa mơ thấy rắn đen và muốn được giải mã miễn phí, hãy comment ngay bên dưới rắn đen của tôi như thế nào và mô tả giấc mơ của bạn. Chúng tôi sẽ giải mã chi tiết cho bạn ngay trong phần bình luận. Đừng quên like và đăng ký kênh Mật Mã Mệnh Số để không bỏ lỡ những video tiếp theo, nơi chúng tôi tiếp tục giải mã những bí ẩn sâu thẳm nhất đến từ thế giới giấc mơ của bạn. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe và hẹn gặp lại ở những video tiếp theo.